rất đáng ấn tượng và cơ hội để cho cậu vàng có thể có độ màn trở lại ấn tượng còn cao hơn nữa. Đó là 2 chiến thắng liên tiếp trong cả 2 trận đấu ngày hôm nay của cậu vàng. Rồi, cậu vàng là bạn nhất đời rồi. Dịch chuyển luôn à? Cảm thấy là cầm dịch chuyển ở trong cảm thấy cầm dịch chuyển vẫn có một cái gì đó hiệu quả, cho nên cậu vàng đã quyết định là sẽ mang theo dịch chuyển, chắc là để đè lính, áp lực lính. Đó là cái điều hợp lý. Thường thì những người cầm dịch chuyển sẽ là những người họ ưu tiên về việc áp lực lính nhiều hơn so với việc là họ sẽ có được những thủ go win. Nếu như bạn áp lực lính liên tục, bạn dịch chuyển ra sớm hơn, bạn ép được đối thủ ở bên trong thấy khó, đối thủ không bấm B về được, lúc đó bạn có thể tận dụng cái ngưỡng trang bị bạn đang nhỉnh hơn đối thủ. Và cho dù đối phương có cái thiêu đốt đi chăng nữa thì ngưỡng trang bị cao hơn vẫn sẽ là một trong những cách để có thể giúp cho bạn giành chiến thắng trước bất cứ một ai. Thực sự là như vậy. Góc đứng của cậu vàng đang là có lợi hơn để anh ta thực hiện những tình huống đâm quy và lính trước. Newbie đang chơi một cách khá là thận trọng, không hề muốn tiến lên cao và đang nhường phần sân cho đối thủ. Cứ mỗi lần mà hai người tung ra quy thì cái vị trí đứng của cậu vàng nó lại lớn hơn một chút xíu về phần sân của Newbie. Và có vẻ như là trong vô thức thì Newbie cũng không nhận ra được điều này. Ở góc đứng này thì cậu vàng đương nhiên sẽ là người có lợi hơn khi có thể thực hiện được một tình huống chọc quy và lính trước. Nhưng Newbie thì đang hướng tới việc chọc lính, chọc quy thẳng vào người của đối phương. Anh ta đã bóc thành công lớp giáp gió và thậm chí là anh ta mới đang là người có được lợi thế so với đối thủ. Đúng là như vậy. Ui, đã bị bóc đi một lượng máu nhẹ nhẹ rồi. Nhưng như đây vẫn chưa phải là vấn đề dành cho cậu vàng. Nếu như anh ta có được cái sự chủ động lớn, nhưng nhìn vào cái thế lính như thế này, nếu Bi đang đánh với sự hộ báo đang có có ở bản thân của anh ta nữa thì chắc chắn rất khó để cho cậu vàng có thể hoàn thành xong được 6 con lính đầu tiên. Anh ta sẽ chỉ có thể hoàn thành xong được 5 con lính ở trong quay lính đầu mà thôi. Khi 3 con lính còn lại là 3 con lính đánh xa, tương đối khó dành cho cậu vàng ở trong giai đoạn này. Chắc là cậu vàng phải chơi dùng một tí xíu rồi, đợi cái thời điểm mà lính bắt đầu di chuyển tới gần trụ hơn một tí xíu nữa thì cái đấy chúng ta mới thấy là cái sự hộ báo đến từ cậu vàng nó mới bắt đầu được thực hiện. Ít nhất là anh ta phải có cấp độ 2 đã. Và bây giờ ngay khi lên cấp độ 2 rất chủ động lướt thẳng lên, thay việc là đánh một cách dè dặt thì cậu vàng muốn phá đi lớp khiên và muốn câu máu vào đối thủ. Cả hai người chơi đều đang có những ưu điểm riêng của mình, nhưng đến thời điểm hiện tại thì tính thực tế nó đang thuộc về Newbie nhiều hơn. Newbie đang dẫn trước về lượng chỉ số lính so với đối thủ và cậu vàng lao lên và combo EQ tốt, kéo đi lượng máu rất lớn đến từ Newbie và đạt được cấp độ 3 sớm hơn so với đối phương. Một pha lách khá dẻo, nhưng mà cậu vàng đang liên tục bỏ đi những chỉ số lính trong những pha di chuyển của mình và tiếp tục là mượn thế lính lướt lên, rồi sau đấy là quay ngược trở lại, lại lao lên thêm lần nữa. Lần này cậu máu rất đau. Lần này là một lần rất chất lượng đến từ cậu vàng và hơi tiếc là ta không có thiêu đốt. Đúng, bởi vì nếu như có thiêu đốt thì đó là tình huống đã ép đối phương biến về rồi. Lần này thì tường gió của Newbie sử dụng chuẩn xác để cản thành công được cú lốc kiếm đến từ Yasuo. Cậu vàng vẫn đang đánh một cách rất chắc tay và chưa kể đến đúng có thể ở trong giai đoạn này thì cái thiêu đốt là một trong những cái chúng ta tiếc nhất, nhưng ở trong một đường dài thì có lẽ như là cậu vàng vẫn sẽ có được những lợi thế lớn hơn nữa dựa trên cái di chuyển đang có trên người. Anh ta vẫn sẽ có thể chủ động đẩy lính, anh ta có thể chủ động áp lực. Bây giờ lính đang bằng nhau, nhưng nếu như cậu vàng cứ tiếp tục rỉa tốt như thế này nữa thì tương đối khó để cho Newbie có thể tiếp tục giữ được cái thế cân bằng lính so với là cậu vàng phía bên kia. Làm lần nữa thì lính quay ngược lại với khu vực giữa sông và lần này Newbie là người thành công trong việc phá lớp khiên của đối phương trước và anh ta cũng là người thành công hơn trong tình huống câu máu. Pha lướt lên đến cậu vàng và xuống lốc kiếm trượt, anh ta đã bắt buộc phải kích hoạt bình máu của mình. Anh ta có bánh bích quy, anh ta lấy vào bảng đa dụng và phía bên kia thì không có bánh bích quy đến từ Newbie. Liên tục những con lính bị mất đi bởi cậu vàng, những pha lát hit tương đối đáng tiếc mà lẽ ra anh ta nên chắc chiêu hơn một chút xíu. Cái thời điểm mà thực hiện cú biến về đầu tiên và sử dụng dịch chuyển nó cần phải chuẩn chỉ để cậu vàng có thể gia tăng được áp lực và đang liên tục là những pha la vào va chạm, muốn kéo đi máu của đối thủ và tạo ra sự chênh lệch lượng máu để cho cú biến về đầu tiên đến từ con Yasuo của cậu vàng sẽ là hiệu quả hơn so với cả con Yasuo đến từ Newbie. Anh ta đang cố gắng chắc chiêu từng con lính để có thể giúp cho mình có được sự cân bằng lính so với lại đối thủ phía bên kia. Newbie thì nãy giờ cái hay nhất đến từ Newbie đó là anh ta nhưng mà cái pha lướt của Newbie thì hơi sai nha. Anh ta ăn rất nhiều những cú chém kết hợp thêm pha đâm quy đến từ cậu vàng nữa, nó khiến cho Newbie không có được một lượng máu đẹp để anh ta có thể tiếp tục trụ. Lại còn bị dính thêm cú lóc nữa. Cậu vàng đang ở trong thế thượng phong rồi, tương đối khó cho Newbie nếu như ta quyết định bấm về trong khoảng thời gian này. Đối thủ có dịch chuyển cho nên bây giờ Newbie bắt buộc phải bị cuốn theo cái lối chơi đến từ cậu vàng. Cậu vàng cứ áp lực lính đẩy là cậu vàng vẫn sẽ là người giành chiến thắng ở trong những pha trao đổi chiêu thức mà thôi. Thực sự là như vậy, anh ta vẫn đang là người lời hơn. Thậm chí vừa rồi anh ta đã lách nhẹ một cái để có thể né thành công được cú đâm kiếm của đối thủ. Một tình huống muốn biến về đến từ Newbie nhưng vẫn chưa thể về được. Góc độ lính này
biến về rất lỗ dành cho newbie, và cậu vàng thì có thể quay ngược trở lại đường bất cứ lúc nào với cái dịch chuyển. Thậm chí anh ta có thể đẩy thêm một lính nữa trước khi anh ta thực hiện tình huống bấm B về nhà. Lần này thì Truy đã trúng và có lốc để có thể xóa sổ được những con lính đánh xa. Anh ta vẫn muốn mượn lốc để gây áp lực, để câu máu vào newbie, mặc dù nó chưa thành công cho lắm. Còn trong khi đó phía bên kia thì newbie, cái lối chơi của anh ta đương nhiên phải hướng tới việc là tìm cơ hội để Onin nhiều hơn, nhưng anh ta mới chỉ cấp độ 5 so với cấp độ 6 đến từ đối thủ, và đã đạt được cấp độ 6, không còn từng gió đến từ cậu vàng. Nhưng cú lốc kiếm vừa rồi nó trượt, newbie lướt thẳng lên và combo EQ của anh ta vừa rồi trượt, nó không kéo được máu của con Yasuo tay cậu vàng. Vừa rồi không bắt được xe đến từ cậu vàng, nhưng mà không sao cả, cậu vàng vẫn còn rất nhiều con lính để có thể chủ động di chuyển sau lại newbie phía bên kia. Bây giờ đợt lính nó tới, newbie mới có khả năng để Owen này quyết định từ Owen đến từ newbie là có thể có. Đây là một cú trăng trối kết đội pha chém cuối cùng, cậu vàng là người giành chiến thắng. Chiến công đầu có giờ là cậu vàng, mặc dù là nó trước phút thứ 7 nhưng ít nhất là cậu vàng đã thể hiện được minh cam di chuyển, không có nghĩa là tôi không Owen được. Nên nhớ đó là pha trao đổi 2 khi đồ răn dành cho cậu vàng luôn. Hộ báo xin lỗi các bạn, đó chính là cậu vàng vẫn đang tiếp tục gia tăng cái khả năng trụ đường của mình nữa. Khi này cậu vàng không cần phải dịch chuyển ra, cậu vàng đang là người có được cái dịch chuyển trên người của mình, nhưng khi đối thủ cũng đã chết thì không có lý do gì để cậu vàng phải dịch chuyển ra cả. Và thế lính cũng đang là thế lính đẩy ngược trở lại dành cho phần sân cậu vàng. Ở đây là một lính rất lời. Newbie lên và chỉ còn lại 3 con lính đánh xa dành cho anh ta để xóa sổ. Còn trong đó thì cậu vàng đứng trước cơ hội nhận được hàng tá kinh nghiệm đến từ lính rất lớn, nhưng bây giờ là chăn chối được trả ngược trở lại đến từ newbie. Máu cậu vàng đã mất đi đến một nửa và việc xử lý đợt lính trong trụ bây giờ cũng bỗng dưng trở nên khá khó khăn. Chênh lệch là một lính nhưng máu đang lời hơn khá nhiều dành cho newbie. Và cậu vàng thì có thể tối ưu hóa được lượng tiền trong lần về tiếp theo của mình rồi dịch chuyển quay ngược trở lại. Có lẽ đó là thứ mà anh ta biết là anh ta nhỉnh hơn so với đối phương. Vì thế anh ta đang không hề ngại va chạm chút xíu nào cả. Xử lý quay lính một cách khá mượt mà, đợt lính vào trụ này có lẽ anh ta cũng sẽ không trượt bất cứ chỉ số lính nào cả. Quả thực là như vậy. Nãy mua lộn đồ, tôi có tưởng nay hộ báo mà chơi luôn cả 2 quả khiên Rodan thì nó hơi kỳ. Wow. Cậu vàng đang tận dụng cái lượng giáp ảo của newbie chưa có để anh ta cứ tiếp tục đánh được vào mẫu của newbie, và ta đó một pha quyết định rất chính xác đó từ cậu vàng. Trong cái đó newbie không có lính để anh ta có thể tiếp tục múa trong cái tình huống đấy, nó khiến cho newbie không tài nào có thể cử động được. Anh ta đã gặp tương đối nhiều khó khăn trước cậu vàng phía bên kia. Đúng về rất hay. Và bây giờ bấm B ra, đơn giản vậy thôi. Bây giờ bấm B về rất hay. Chính xác là như vậy. Đó là một tình huống bấm B về rất đúng thời điểm để anh ta có thể quay ngược trở lại và gây áp lực lính. Và đợt lính tiếp theo anh ta sẽ đẩy thật nhanh hơn hẳn so với cái tốc độ di chuyển ra đường đến từ đối phương, để khiến cho newbie tiếp tục thua thiệt về lên chỉ số lính. Và lúc đấy thì trong đầu newbie sẽ chỉ nghĩ tới một phương án mà thôi, đấy là phải thắng bằng sự Onin với một cái song kiếm đang cầm trong người. Cậu vàng thì đang tranh thủ thời gian để bóc đi được lớp giáp trụ đầu tiên. Anh ta bóc thành công nhưng anh ta sẽ bị đánh, máu mất đi tương đối nhiều, nhưng không, có vẻ như những cú quy của newbie đang không đạt độ chuẩn xác cần thiết. Một tình huống dựng tường gió đúng thời điểm, có lốc đến từ cậu vàng, quay ngược trở lại sử dụng lốc nhưng nó trượt. Rồi newbie sau cái tình huống ra là tự nhiên ta đã bị mất nhiều lính quá, xin lỗi các bạn, là mất nhiều máu quá, nó khiến cho newbie cũng tương đối khó để có thể quyết định một pha win lắm. Khi mà bạn đang bị mất nhiều máu, bạn không thể nào có thể tìm được, bạn có thể được chủ động tìm được những thế lính tốt, là bạn có được những pha lạ lướt rồi sau đó win được đối thủ được. Trong khi đó cậu vàng thì khác, cậu vàng với cái pha lời vừa rồi thì như nói trước đó, khi bạn lời bạn sẽ có sự chủ động nhiều hơn so với đối phương sẽ cực kỳ bị động, chơi theo cái lối chơi của bạn, và từ đó bây giờ mới 2 khiên này. Hồi nãy 2 khiên nhưng mà nghĩ lại là hồi nãy có 2 khiên đấy, nhưng mà hình như mua lộn đồ. Nhưng kỳ này thì giữ 2 khiên chạy ra luôn, hợp lý. Nhưng thực ra tôi nghĩ rằng 2 kiếm sẽ lợi hơn trong kèo đấu này. 2 khiên nó không có nhân đôi cái khả năng giảm bớt đi sát thương, đó là theo những gì mà tôi nhớ. Và 2 kiếm thì có lẽ nó sẽ đạt được sự hiệu quả tốt hơn về cả khả năng hồi phục nữa. Thiêu đốt được sử dụng ngay lập tức đến từ newbie để anh ta có được lợi thế về máu. Nhưng cậu vàng vẫn trải qua dạng thiêu đốt một cách tương đối bình an. Và mỗi người bây giờ chỉ có một mạng mà thôi. Người đang chủ động muốn dâng cao là cậu vàng, nhưng anh ta đã bị mất đi cái lốc của mình. Newbie bị dính một phát bắn đến từ trụ, anh ta chưa tìm được góc. Anh ta sử dụng lốc kiếm thành công nhưng chăn chối thì chưa có. Phía bên này cậu vàng dùng chăn chối rất đẹp, sát thương cực kỳ nhiều. Newbie còn 1 máu và cậu vàng vẫn đang đuổi theo. Anh ta có được lốc thêm lần nữa và newbie bắt buộc phải bấm B về nhà. Đây sẽ là một đợt lính để khiến cậu vàng chênh lên dẫn trước hơn 10 chỉ số lính so với những gì newbie có được. Đúng là như vậy, và cơ hội để cho cậu vàng có thể kết thúc ván thi đấu này với 100 chỉ số lính đang mở ra rất to rồi. Newbie sẽ bớt một đợt lính rất to.
có thể sẽ là một con xe nữa. Trụ nó bắt đầu bắn vào con xe, chứ kể đến là những lớp khiên của trụ nữa. Cậu vàng đang có được 2 lớp khiên trụ, nó khiến cho lượng tiền đó thì cậu vàng chắc chắn nhỉnh hơn rất nhiều so với lại newbie phía bên kia. Và nếu như tình hình này tiếp tục diễn ra thì chắc chắn là newbie không có cách nào để có thể giữ được cái khoảng cân bằng về mặt lính cả. Lần về này thì nó không quá nhiều tiền, và điều đấy không giúp cho cậu vàng có thể hoàn thành xong được cái song kiếm trong lần ra tiếp theo. Trang bị của anh ta vẫn vậy, giữ nguyên y như trước, nhưng vấn đề là anh ta có thể sạc lại được lượng máu mà thôi. Kinh nghiệm của anh ta đang là cân so với newbie, và anh ta chỉ chênh tầm khoảng 4 lính so với đối thủ, thậm chí là sẽ ít hơn nữa. Newbie vừa trượt một con lính xa một cách rất đáng tiếc. Cậu vàng ở lại đây đã có lớp kiếm đến từ newbie. Những tình huống sử dụng thăng hoa đến từ cả hai người chơi không đạt độ chuẩn xác cao, và đó pha lốc kiếm cũng trượt đến từ newbie. Khả năng chơi hit của cậu vàng là rất tốt, anh ta kết hợp những đòn đánh tay một cách quá chuẩn chỉ, đâm kiếm chuẩn xác, tiếp tục đâm kiếm chuẩn xác đến từ cậu vàng, và đó là liên tục 2 tình huống đâm kiếm chuẩn xác. Nó kéo đi quá nhiều máu của newbie, và nó khiến cho newbie một phần nào đó cũng gặp quá nhiều khó khăn trước đối thủ là cậu vàng. Anh ta cũng hơi bị ngợp á, tức là trong pha vừa rồi newbie cũng bị một vấn đề tâm lý rất lớn. Anh ta cũng bị ngợp bởi những pha xử lý cực kỳ chuẩn xác từ cậu vàng. Anh ta không biết tài nào mà né, cứ mỗi lần anh ta cố né thì cậu vàng chỉ chém thường, còn mà mỗi lần mà anh ta cố gắng tránh những pha chém thường thì anh ta bị đâm kiếm trúng. Rồi xong rồi, có lẽ ui cái quả đâm kiếm vừa rồi mà chuẩn xác thì thôi mọi chuyện là xong về cho newbie đấy. liên tục là những pha sử dụng tường gió chuẩn chỉ đến từ cậu vàng. Một ván đấu mà thực sự là cậu vàng đã thể hiện khả năng kiểm soát với con tướng Yasu nó vượt trội hơn so với những gì mà newbie có thể làm được. Những pha chơi hit của anh ta càng thi đấu càng trở nên chuẩn chỉ. Ván đấu này đã có kết quả rồi. Ván đấu này đã có kết quả. Khi mà chúng ta nhìn vào đây là 5 con lính, bây giờ 99 sẽ là 92, tức là 102 con lính là xong. Là xong. Đúng rồi. Chiến thắng dành cho cậu vàng. Anh ta giết luôn đối thủ. Gọi là được giữ và được tôn trọng rất rõ đến từ cậu vàng. Anh ta đều không hề có bất cứ một sự nhân nhượng nào cho đối thủ. Từ từng pha xử lý một sự tàn nhẫn đến mức độ chết người, nhưng chắc chắn rồi mang lại sự thích thú dành cho tất cả các bạn khán giả đang xem. Ván đấu này sẽ không có sự khác biệt nào tới từ newbie cả. Anh ta vẫn trung thành với cái thiêu đốt đang được cầm trên người. Còn trong cái đó thì phía bên kia cậu vàng đang cầm một đâm quỷ, cái nữa là lời. Cậu vàng lỗ, nhưng đây là thời điểm quá sớm. Anh ta có thừa thời gian để có thể bê về nhà, hồi phục lại lượng máu cần thiết trước khi quay ngược trở lại. Còn trong cái đó newbie nếu muốn tiến vào và thì cú quy vào người của đối phương thì bản thân của anh ta cũng cần phải biến về dưới cái lượng sát thương được gây ra bởi trụ. Nếu như newbie muốn thắng trận đấu này, anh ta cần phải là người xuất sắc hơn trong những pha chơi hit ở giai đoạn early game. Anh ta cần phải chuẩn chỉ hơn trong những cú tung ra những pha đâm kiếm của mình, và những pha combo của anh ta phải là lả lướt hơn so với con Yasu đang cầm khiên Doran của cậu vàng. Khoảng thời gian này sẽ là khoảng thời gian mà cả hai đều sẽ có những tình huống mong men lẫn nhau mà thôi. Có điểm đặc biệt là ở trong ván thi đấu đầu và ván thi đấu thứ hai thì cả cậu vàng cũng như newbie đều xài cùng skin. Ván thi đấu đầu thì skin của màu xanh lá cây, còn bây giờ sẽ là màu tím đến từ cả cậu vàng cũng như newbie, đều đã được thể hiện rất rõ. Nhưng quan trọng đó chính là người chiến thắng sẽ là ai mà thôi. Cậu vàng pha vừa rồi bị đánh mất cái giáp ảo, nhưng sau cái pha lóc trúng vừa rồi thì chắc chắn là anh ta đã đưa được vào cái thế cân bằng và không hề lo sợ đối thủ của bên kia sẽ gây khó dễ gì dành cho mình cả. Và thực ra như vậy, anh ta thậm chí là người lên lớp giáp ảo trước, và tình huống đâm quy vừa rồi tất cả hai người chơi thì nó lại là lợi thế dành cho con Yasu của cậu vàng. Một người chơi kỹ năng rất cao. Tôi tự hỏi là nếu như anh ta đặt tên là cậu Kim Cương, cậu đại cao thủ hay là cậu thách đấu thì liệu rằng là anh ta có chơi kinh hơn so với cái tên là cậu vàng của lão Hạc hay không. Và cái màn thể hiện của anh ta với con bài Yasu này nó đang làm tôi cảm thấy rất là ấn tượng. Tôi biết rằng là kênh YouTube rồi là những cái khoảng thời gian mà cậu vàng livestream tôi xem tương đối nhiều, và những cái màn thể hiện của anh ta với con Yasu này chứng minh rằng anh ta là một người chơi quả thực là boy 100 Yasu thật, bởi vì anh ta xử lý nó rất mượt với đa phần các kèo đấu. Nhưng thực sự thì khi bước vào trong cái kèo đấu solo 1-1 với một con Yasu khác mà anh ta vẫn có thể tận dụng được tính linh hoạt đến mức độ cao như thế này thì có vẻ như là khoảng thời gian mà tôi theo dõi livestream của anh ta vẫn đang giấu nghề rồi. Tôi nghĩ là nếu như mà chúng ta mang cậu vàng solo ở trong bất cứ một trận đấu nào của nước ngoài thì có thể biết đâu đó đúng không? Tức là những người best solo Yasu của thế giới biết đâu đó cậu vàng cũng có thể có được một thứ hạng nào đó nó ổn
có thể giúp cho cậu vàng có thể tiếp tục vươn xa hơn. Nhưng mà thôi kệ đi, cái quan trọng đó là bây giờ điều mà cậu vàng đang cần phải thể hiện đó chính là trở thành top 1 solo Yasuo Việt Nam cái đã, rồi sau đó mới tính tiếp được những cái hướng còn lại. Nhưng mà nếu như mà đặt tên thì dễ quá, ví dụ như giờ đặt cậu vàng muốn đặt lên thì cái cậu thách đấu hay gì đó nó cũng hợp lý. Nhưng mà nếu như đặt tên mà ai cũng vậy thì tôi đặt là Trung thách đấu cho rồi. Đặt tên Trung không thì nó cũng mãi là bạch kim thôi, nó cũng hơi kỳ. Thôi bỏ qua vấn đề bên ngoài, cái vấn đề lớn nhất ở đây đó chính là chúng ta đang thấy những bước di chuyển đến từ cậu vàng. Cậu vàng hãy có một cái lối chơi như thế này nè, anh ta không quan tâm lắm là cái lượng chỉ số lính của mình nhỉnh hơn so với đối thủ, hay là anh ta không quan tâm tới chuyện là mình sẽ áp lực lính cũng như là chủ động đánh khô máu đầu tiên trong giai đoạn đầu. Anh ta sẽ tận dụng thời điểm, tức là đúng bạn nhìn vào cái lượng chỉ số lính thì có thể là bạn bị thua thiệt so với đối thủ một tí xíu, nhưng tới một thời điểm nào đó bỗng nhiên đúng một pha solo một mà thôi, cậu vàng sẽ đưa nó về thế cân bằng và mang từ thế cân bằng trở thành thế thắng gì cho bản thân của mình nữa. Nó sẽ giúp cho cậu vàng một phần nào đó thể hiện được một cái tính sát thủ ẩn mình ở trong từng pha xử lý của con Yasuo. Rất khó chịu. Newbie tỏ ra thận trọng hơn nhiều trong những pha che hit của mình, và lần này thì anh ta đang là người lời hơn và đã ép cho cậu vàng phải mất đi cái bánh bích quy đầu tiên. Máu mất rất nhiều từ cậu vàng. Đây có thể là pha EQ Flash nhưng không, tương đối bình tĩnh đến từ Newbie, bởi vì tôi nghĩ rằng đó là một pha EQ Flash, và khi là thiêu đốt thì biết đâu đấy lượng sát thương sẽ đủ. Tất nhiên cậu vàng sau khi tỉnh xong đến từ lốc, anh ta có thể xuống tốc biến và lúc đấy thì anh ta cũng sẽ đầy thanh nhịp và hồi lại khiên, nhưng cơ hội nó vẫn là có, và Newbie đã từ chối việc tận dụng một cơ hội vừa rồi. Anh ta đang muốn gia tăng thêm cái sự chênh lệch về lượng máu sau liên tục những pha lao vào và chế hit với đối phương, như cậu vàng thì có bánh bích quy để có thể hồi phục lại những lượng máu thua thiệt. Vừa rồi là một pha hack não rất tốt đến từ cậu vàng, và tình huống lốc kiếm này đã bị chặn lại bởi tường gió, bởi Newbie. Đúng là như vậy, và Newbie hiện tại cũng đang là người có thể chủ động một tí xíu so với cậu vàng phía bên kia. Chỉ có một lợi thế lớn nhìn cậu vàng, vậy tên ta đang bị cái khiên, cho nên là khả năng hồi phục của cậu vàng ở trong một khoảng thời gian nào đó vẫn có, nó khiến cho cậu vàng có thể tự tin trụ được. Đối thủ phía bên kia bây giờ cũng không có cái bình máu để có thể gia tăng thêm cái lượng máu nhỉnh hơn so với cậu vàng phía bên kia, cho nên là cậu vàng cũng không có lo sợ lắm. Anh ta sẽ tiếp tục kéo thêm một khoảng thời gian nữa cho tới thời điểm các bạn bắt đầu có được những trang bị nó đẹp hơn, thì khi đó cậu vàng sẽ có được một sự chủ động lớn hơn. Một tình huống biến về, thầy lính đang dừng ở ngay trước mặt phía gần trụ của cậu vàng, và đây có thể là một tình huống mà anh ta chưa cần phải sử dụng cú dịch chuyển, nhưng không, quyết định của cậu vàng là sử dụng cú dịch chuyển rồi, và tôi đánh giá rằng đây là một tình huống sử dụng dịch chuyển không quá lời. Có thể anh ta sẽ đẩy nhanh đợt lính này vào trụ và về nhà mua thêm cho mình một cái dao găm nữa để nhỉnh hơn về lớn tốc độ đánh so với Newbie, nhưng đợt lính hình như đang được đóng băng, bởi vì trên góc nhìn của tôi thì có vẻ như là lượng lính tăng không nhanh như từ cậu vàng, và anh ta đang đứng im một chỗ, như vậy là anh ta thực sự là đang đóng băng. Và khoảnh khắc Newbie tiến tới, máu anh ta không có nhiều, anh ta phải ra đường hơi vội, anh ta bị dính combo, anh ta bị dính luôn chặn chối, máu anh ta sẽ mất rất nhiều. Đó là một thời điểm tận dụng rất tốt đến từ cậu vàng, người đã có được một quy đâm trước vào lính, và thậm chí lốc kiếm tiếp theo cũng là chuẩn chỉ. Anh ta bị dính một sát thương từ trụ, nhưng máu anh ta vẫn đang nhiều hơn rất nhiều so với Newbie. Cái đó hay, cậu vàng pha vừa rồi anh ta đóng băng lính để có thể ép Newbie vào một trong cái thế nguy hiểm, tức là nếu như bạn di chuyển vào quá cao và trong khi đó có 2-3 con lính đằng sau lưng bạn, còn trong đó lính của đối thủ lại ở gần trụ, một pha lướt sai lầm nó sẽ khiến cho Newbie phải ăn một phát bắn đến từ trụ, cho nên Newbie pha vừa rồi sẽ nhát hơn rất nhiều so với cậu vàng, và cậu vàng hiểu được chuyện đó. Ngay lập tức sự chủ động từ cậu vàng nó khiến cho Newbie bị ngợp và không kịp xử lý gì cả, một cú trăn trối được tung ra, và Newbie bây giờ đang là người bị thua lính hơn, xin lỗi các bạn, nó bị thua máu hơn so với lại cậu vàng phía bên kia. Góc đứng của Newbie rất an toàn, anh ta đã nấp sâu vào phía bên trong trụ. Anh ta muốn né ra khỏi cái khả năng gây áp lực, và anh ta đang có lốc để có thể ngăn cản những pha lao vào áp lực tới từ cậu vàng. Anh ta bị thua kinh nghiệm hơn so với đối phương, với việc đối phương đã sử dụng cú dịch chuyển để quay ngược trở lại đường, và giờ phép bổ trợ Newbie đang là người lời hơn. Với cái thiêu đốt đã có trên người, cả hai đều đã mất đi lớp giáp gió. Đây là một thời cơ tốt để Onin dành cho Newbie khi mà thiêu đốt vẫn chưa được, khi mà chăn trối vẫn chưa hồi lại đến từ cậu vàng. Nhưng anh ta cần phải có được cấp độ trước đã, và anh ta hướng tới cấp độ 7. Anh ta vẫn đang chơi chắc vì anh ta đang bị thua thiệt máu so với con Yasuo. Một rồi, một pha lao vào nhau và sử dụng những tình huống outplay bằng tường gió rất tỉnh táo tới từ cả hai người chơi. Pha này đó, cảm giác như Newbie đây rồi, cơ hội đây rồi, Owen ở đây rồi, nhưng tốc biến và tiếp tục quay trở lại cú trăn trối của mình quá bất ngờ. Newbie đang đứng trước cơ hội nằm xuống, một con lính đánh xa đang rất gần vào cơ hội cho cậu bạn có thể dứt điểm đối thủ là đây, nhưng Newbie vẫn còn đang tìm cách để lùi về. Một cú lướt vào người chẳng hạn, lướt vào người đối thủ có giáp ảo rồi, khó trụ đó một phát vào người cậu vàng.
Tầm quy vừa rồi của newbie nó hơi xa một tí xíu, newbie có định bấm BV hay không đây? Đây vẫn đang là cái thế lính mà newbie vẫn có thể ít nhất là ui pha này Rất tôi khéo, nghĩ tuy đi bắt nhiên đầu. tuy nhiên tôi nghĩ là cái tình huống vừa rồi thì newbie cũng có thể cảm thấy hài lòng được. Anh ta vẫn chưa lướt lên và đó là một tình huống mà cậu vàng cũng đã nhận tương đối nhiều sát thương đến từ lính, và điều đấy khiến cho lượng máu của cả hai người chơi đều đang dừng lại mức độ là cân nhau. Và nếu như có một pha lướt sai và tầm trụ nữa thôi thì cậu vàng sẽ gặp rất nhiều khó khăn. Anh ta muốn thực hiện pha biến về này nhưng đây không phải là một tình huống biến về có lợi dành cho cậu vàng. Nãy giờ anh ta vẫn đang tạo ra được áp lực với lính và đây là pha combo tốt. Newbie lấp thành công đối phương, Newbie muốn lùi ra phía bên ngoài, Newbie tắt máu hơn. Và đó là chiến thắng dành cho cậu vàng. Newbie muốn all in pha vừa rồi nhưng không có thằng trối.